Alo, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ tiếp tục làm một cái video hướng dẫn cho các bạn là cách tạo cái intro giới thiệu kênh hoặc là giới thiệu một cái nội dung nào đấy. Thì các bạn có thể thấy ở đây mình làm cái này online miễn phí nhé các bạn nhé. Nhìn rất là đẹp này. Làm cái này rất là đơn giản các bạn. Nhìn rất là đẹp đúng không các bạn? Bởi vì cái này nó có template có sẵn đấy các bạn chỉ điền tên vào thôi. Và có rất là nhiều cái hiệu ứng khác nhau các bạn. Rồi, ngay video sau đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nhé. Điều đầu tiên chúng ta vào cái trình duyệt nha các bạn. Ở trình duyệt các bạn gõ chữ flickpress.com này. Nó xuất hiện cái giao diện này các bạn. Ở đây nó bắt phải đăng ký các bạn ạ. Các bạn bấm chữ register nhé. Ở đây các bạn có thể điền tất cả các cái nội dung tên này, người dùng email nha, password nha, hai cái password giống nhau nha các bạn nhé. Sau đấy bấm ungale để đăng ký này. Hoặc là các bạn có thể đăng ký từ cái Google các bạn, Google tức là Gmail email của mình ấy. Bây giờ mình đăng nhập vào nhé, đăng nhập bằng cái Google account này các bạn nhé. Các bạn có thể kích vào đây, hoặc là các bạn đã đăng ký thì là chèn vào đây cũng được, không sao cả. Bây giờ mình chưa có đăng ký nhưng mà mình có hòm mail, hòm thư rồi các bạn kích vào đây nhé. Rồi ok, ở đây nó vào rồi các bạn này. Đây log out là ra đúng không? Thì cái này nó cho tầm trong khoảng 2 phút các bạn này. 2 phút, cái nội dung tầm khoảng 2 phút ấy. Thì mấy cái video này đây là miễn phí các bạn này, có chữ free ấy, free này. Đây, từ đây trở lên là free các bạn nhé. Đây, từ cái hình màu nổi ấy, cái chìm là nó mất phí các bạn ạ. Thì các bạn có thể xem qua một cái rất là đẹp này. Cái này cũng free nhé các bạn nhé. Hoặc là cái này chúng ta chọn cái nào cũng được các bạn nhé. Đây, lúc nãy mình test thử là một cái này thôi. Rồi các bạn có thể xem cái này 1 đến 5 cái này chỉ là text thôi các bạn ạ. Xem cái thứ hai này. Cái này cái nhạc cũng rất là hay các bạn. Ok, bây giờ mình thử cho các bạn nhé. Chúng ta kích vào này. Ở đây nó tổng khoảng 10 giây các bạn này. Ở đây chọn cái add favorite là không chọn các bạn nhé, chọn cái custom now này. Mình điều chỉnh ngay bây giờ nhé. Bây giờ mình upload một cái ảnh. Các bạn ảnh có thể là kênh của bạn hoặc là ảnh của mình nhé các bạn nhé. Chọn và upload này. Ở phía trên cùng các bạn này, phía trên tay phải ấy, broadcast nhé. Để nó up lên này. Các bạn cái này hình vuông ấy, các bạn có thể cho to ra cho nhỏ nhá. Thì của mình đây nó kích thước nó không chuẩn này các bạn. Chúng ta bấm next này. Logo tốt nhất là cái hình vuông các bạn ạ. Các bạn ở đây thấy là customize text này. Cái tiêu đề trên cùng các bạn có thể để cái tên của bạn nhé. Ở phía dưới màu nữa các bạn này, ở đây màu đỏ hoặc là cho màu xanh nhé. Cái này tùy các bạn, màu gì cũng được các bạn, màu xanh đậm đi. Ok chưa? Cái hình ảnh thì mình có sẵn rồi. Còn cái audio thì các bạn là tốt nhất để thế, bởi vì các cái hiệu ứng và audio của nó rất là hợp với khung cảnh, với cái hiệu ứng của nó rơi các bạn. Rồi ở đây là chọn cái độ phân giải các bạn này,
các bạn có thể chọn 1080 thì nó ảnh nó chất lượng hơn nhé. Thì mình ở đây để cái 720 cũng dùng được rồi. Còn ở đây là khoảng thời gian video 10 giây thôi của trong cái 2 phút của free các bạn nhé. Thì chúng ta chọn cái submit order này. Rồi ok, bây giờ chúng ta chọn cái make a preview nhé các bạn nhé. Hoặc là chúng ta chọn cái set place order này luôn thì nó tự động nó tạo cho mình nha các bạn nhé. Bây giờ chúng ta vào cái view my order nhé, bởi vì lúc nãy mình đã order rồi ấy. Cái này chúng ta chờ một chút, nó đang trong quá trình tạo các bạn. Đây, ở đây my for order này, các bạn để một cái là ở đây cái bản mất tiền đấy các bạn có thể thấy đây là $1 trên 1 tháng này, 35 template này. Đấy, bây giờ mình kích vào để xem nhé các bạn nhé, xem nó tạo lên đâu các bạn. Wow, nhìn đẹp thế. Wow, đấy các bạn, tạo rất là đơn giản đúng không các bạn, mà hiệu ứng rất là đẹp luôn đấy. Ở trong đấy có rất là nhiều cái khác nhau nữa các bạn có thể lựa chọn và tự làm nhé các bạn nhé. Đây, ở đây các bạn này, các bạn có thể download về nhé, tải về này, download HD và SD nhé. Chúng ta download cái HD thì nó ảnh nó chất lượng hơn đấy, cái video nó chất lượng hơn. Đấy, mình đang tải về đấy. Ok chưa? Đấy, tiếp tục nếu các bạn muốn thoát ra ngoài mà xem lại các bạn chọn automatic này, template này. Đấy, tiếp tục các bạn có thể lựa chọn một trong những cái này. Cái hình rất là đẹp, cái này các bạn có thể làm tin tức. Đây, cái hàng tổng 10 giây các bạn này, số giây nó hiện ở ngay phía dưới luôn các bạn này, 0,19 giây nhé. Đấy, cái đấy nhạc cũng rất là hay và hiệu ứng cũng rất là đẹp các bạn. Xem cái này các bạn. Rồi các bạn làm tương tự như mình rồi thôi nhé các bạn nhé. Bởi vì ở giữa ở mấy cái hình ảnh mà chìm này là mất tiền, còn cái mấy cái free này không mất tiền này các bạn. Nói chung là cái này không mất tiền nhưng mà rất nhiều cái lựa chọn đẹp nha các bạn nhé. Đây, các bạn có thể tham khảo cái hình mình vừa làm. Wow, ok chưa? Rồi, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi nhé. Các bạn nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại video tiếp theo.